ban đêm gặp người lạ như thế này, tốt nhất không nên giúp đỡ, bởi vì bạn không thể biết rằng anh ta có phải là một tên sát nhân hàng loạt hay không. Có thể sẽ bị đánh cho ngất đi, sau đó bị kéo xuống một tầng hầm nào đó và biến thành món xúc xích. Ngày 21 tháng 5 năm 2015, Lê Huệ và Gia Huy tổ chức đi du lịch cùng nhau. Khi cả hai đi ngang qua một khu rừng, phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh giữa đường. Khi xuống xe và tới gần để kiểm tra, anh ta liền tỉnh dậy, trên người cũng không có vết thương nào. Anh ta nói làng mình ở gần đây, xin được nhờ trở về làng. Gia Huy vốn tốt bụng nên không ngần ngại mà cho anh ta quá giang. Không ngờ đây là một kế hoạch độc ác được dàn dựng từ trước. Cặp đôi này không biết đây là lần cuối họ còn nhìn thấy thế gian. Khi cả ba tiến vào làng, nó hoang vu và vắng vẻ vô cùng. Các ngôi nhà đều đóng cửa. Tại nhà của người đàn ông kia, cha mẹ anh ta tỏ vẻ hạnh phúc khi con trai mình được giúp đỡ. Thế là họ muốn giữ ân nhân ở lại để dùng bữa tối, không nỡ chối từ. Cặp đôi liền đồng ý, một bữa tối với những món xúc xích còn nóng hổi. Những viên thịt to bằng quả trứng được bày ra trên bàn. Gia Huy và bạn gái một phần vì đói, một phần vì sự nhiệt tình của chủ nhà, mà không ngần ngại ăn lấy ăn để. Cả hai đều tấm tắc khen ngon, nhưng không để ý đến bên ngoài gã đàn ông kia đang cầm rìu cười nham hiểm. Ngon quá, không biết xúc xích của cô được làm từ loại thịt nào mà thơm ngon đến vậy. Gia Huy vừa ăn vừa hỏi han, bà chủ bèn đáp. Không giấu gì hai người, đây là loại thịt được lấy từ những xác người chết, vì làng này quanh năm đói kém, mùa màng thất bát, người chết rất nhiều, nếu để không đem chôn thì phí quá, thế nào, hợp khẩu vị hai người chứ? Ha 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 ha. Sau khi nghe xong, cặp đôi liền hoảng sợ và cảm nhận bụng sôi lên, cố gắng nôn ra những thứ vừa ăn. Bất ngờ từ phía sau, một tên đồ tể đeo mặt nạ heo, cầm rìu tiến vào, chỉ vài ba nhát chém, Gia Huy đã gục xuống. Lê Huệ bị cảnh tượng trước mắt dọa cho điếng người, bản năng liền mách bảo đôi chân, chỉ còn cách phá tung cửa chạy ra bên ngoài. Tên đầu heo đuổi sát theo sau, xui cho cô là lối ra vào của làng đã bị gã đàn ông được giúp đỡ lúc nãy lại đang chắn đường. Cô bị ép vào giữa, và một cú đánh mạnh khiến cô ngất xỉu. Đợi cho cô tỉnh lại lần nữa, phát hiện bản thân đang bị nhốt trong một chiếc lồng. Bên ngoài là người đàn ông của cô. Gia Huy đang bị treo lên, không biết còn sống hay đã chết. Chỉ thấy tên đầu heo bước tới và tát anh ta một cái. Sau đó bắt đầu chọn loại dụng cụ đáng sợ. Tiếp theo là màn chặt thịt như chặt thịt heo, lột da và lóc xương. Bà vợ có trách nhiệm chế biến thành những chiếc xúc xích và thịt viên hấp dẫn. Xương sẽ được đun nhừ, còn tóc, móng tay và những thứ khác thì vứt đi. Một phần thịt sẽ dùng để nuôi những người bị nhốt trong lồng đợi đến lượt. Một phần sẽ trở thành thức ăn hàng ngày cho gia đình sát nhân. Một phần nữa sẽ được đóng gói và giao đến cho những cửa hàng bán xúc xích dưới núi, như là một cách làm giàu. Đã 2 ngày kể từ khi bị bắt, vì nhất quyết không chịu ăn thức ăn mà gia đình kia mang đến, Lê Huệ cảm thấy bụng đói cồn cào, hoa mắt chóng mặt. Đột nhiên gã đầu heo lôi cô đến chiếc bàn gia đình kia đang ngồi ăn tối, sau đó ép cô ngồi vào ghế, bắt cô phải ăn cùng với mọi người. Nhìn thấy đĩa xúc xích còn bốc khói nóng hổi, với mùi thơm bốc lên, Lê Huệ run rẩy khi nghĩ đến đây có thể là những gì của người yêu cô. Vì muốn đảm bảo mạng sống, cô chỉ đành lấy một chiếc và ăn rất ít. Trong khi ăn, không ai để ý khi bàn tay cô dần thoát khỏi dây trói, rồi lợi dụng thời cơ, vội cầm chiếc nĩa và đâm mạnh vào tên đầu heo khi hắn ta vừa bước tới. Sau đó quay đầu bỏ chạy. Cô trốn vào trong nhà bếp, phát hiện trên tường treo đầy những chiếc xúc xích to dài. Trên bàn còn những viên thịt đang băm dở dang. Những chiếc túi đen trên mặt đất chứa những thứ từng là cơ thể con người. Lê Huệ lúc này mới nhận ra, hóa ra bọn họ không phải là những người duy nhất bị bắt nhốt ở đây. Vào khoảnh khắc này, tên đầu heo từ phía sau lao tới, đánh cô bất tỉnh rồi kéo tới một hầm chứa sâu hơn. Nơi đây có đầy những gã đeo mặt nạ heo khác, đang gào phấn khích và điên loạn khi thấy con mồi được đặt giữa phòng, không ngại ngần mà lao vào phanh thây cô gái tội nghiệp một cách dã man. Những cửa hàng bán xúc xích này luôn bán chạy vì chất lượng và hương vị tuyệt hảo, đôi khi lại còn không đủ hàng để bán. Đó cũng là lúc bạn nên chú ý khi đi du lịch ở nơi xa lạ.